Trọng sinh đúng cái ngày chồng và chị dâu góa đang tính kế tôi. Kiếp trước Tiêu Mạn Đông bị ung thư phổi giai đoạn cuối, mới biết con cái mình nuôi nấng suốt 30 năm, lại là cốt nhục của chồng và chị dâu góa. Con gái ruột 14 tuổi đã ra đi, em trai em gái đều vì cặp đôi gian phu dâm phụ này mà tan cửa nát nhà. Còn cô chẳng qua chỉ là viên đá kê chân, là máy rút tiền của nhà họ Lục. Đừng mà kiến quốc. Như vậy không được đâu. Đợi chút, Mạn Đông vẫn còn đang nằm ở trong nhà kìa. Tiêu Mạn Đông toàn thân run rẩy. Cô nhìn thấy trên tờ lịch ghi rõ một ngày 16 tháng 7 năm 1975, đây là ngày thứ 16 cô và Lục Kiến Quốc kết hôn. Đúng ngày cưới vừa mới đãi tiệc xong, công sa đã cho người đến đưa điện báo. Điện báo nói Lục Kiến Quân, tức là anh trai của Lục Kiến Quốc, bị thương nặng khi đang làm nhiệm vụ, tính mạng ngàn cân treo sợi tóc, người nhà mau đến gặp mặt lần cuối. Thế nên cô và Lục Kiến Quốc còn chưa kịp động phòng, Lục Kiến Quốc đã vội vàng đưa bố mẹ đến đơn vị. Tiêu Mạn Đông ngắt mạnh vào cánh tay mình một cái. Lúc này cô mới nhận ra mình đã trọng sinh rồi. Hôm nay cũng là ngày đầu tiên họ vừa về chịu tang xong. Bố mẹ chồng đi công xã để xóa hộ khẩu cho Lục Kiến Quân. Hai kẻ này lại không thể chờ đợi thêm mà lăn lộn với nhau. Đúng là ghê tởm hết chỗ nói. Sợ gì chứ, cô ta đang say nắng ngất xỉu. Một lát nữa cũng chưa tỉnh được đâu. Nếu không phải cô ta có công việc lại còn thêm của hồi môn. Tôi mới chẳng thèm lấy một người phụ nữ có thành phần không tốt. Cả nhà cô ta đều bị súng nông thôn, chẳng có chỗ dựa. Chị yên tâm, cô ta có biết cũng chẳng dám quản đâu Kiến Quốc. Vậy anh đưa công việc của Tiêu Mạn Đông cho em đi. Em có công việc rồi, em mới có thể yên tâm ở bên anh mà không cần danh phận. Đều nghe theo ý em, đừng quên đốt bức thư của em trai cô ta đi. Cứ viết thư là đòi tiền. Thật là phiền phức. Nghe thấy những lời độc địa này, Tiêu Mạn Đông bấm sâu móng tay vào lòng bàn tay. Nghĩ lại kiếp trước cô hôn mê đến tận chiều tối, nên dĩ nhiên chẳng biết gì về sự dơ bẩn của những kẻ này. Thế nên mới bị tính kế từng bước một, rơi vào cái kết cục thê thảm như vậy. Cô tức giận đến mức run rẩy cả người. Vì say nắng mà đầu óc choáng váng muốn hẹo. Tiêu Mạn Đông cố gắng gượng dậy cái thân thể đang rã rời. Ánh mắt cô quét qua bình nước nóng mà hắn đã đổ đầy sáng nay. Đã là ông trời cho cô cơ hội trọng sinh, thì 1 phút 1 giây cô cũng không muốn đợi. Tiêu Mạn Đông lảo đảo bước xuống giường, chộp lấy bình nước nóng ở cạnh giường, mở cửa ra, nhắm thẳng vào cặp nam nữ đó mà ném mạnh tới. Bình nước đập trúng vào lưng Lục Kiến Quốc, rồi rơi xuống đất vỡ tan tành. Nước sôi sùng sục trộn lẫn với mảnh thủy tinh, tất cả đều bắn thẳng lên người hắn. Lục Kiến Quốc đau đến mức nhảy dựng tại chỗ, tiếng la hét thảm thiết như heo bị chọc tiết vang tận trời. Tiêu Mạn Đông, cô điên rồi à? Vương Tú Mai được Lục Kiến Quốc che chắn phần lớn, nhưng cũng đã bị bỏng. Nhưng đã bị dọa cho hồn siêu phách lạc, cũng chẳng màng đến chuyện gì khác. Cô lấy quần áo bên cạnh vội vàng mặc vào. Mạn Đông, Kiến Quốc là chồng em mà. Sao em có thể ra tay độc ác như vậy? Chồng tôi thì không cần cô phải xót xa đâu. Chị dâu, anh cả đang xuất còn chưa được nửa tháng, mà chị đã sợ ruộng bỏ hoang nên tìm người khai khẩn ngay rồi à? Cô nói bậy bạ gì đó? Sao cô có thể nói những lời khó nghe như vậy? Những chuyện khó coi chị đều làm cả rồi, mà còn chê tôi nói khó nghe sao? Còn muốn sớm có con nữa à? Định biến nó thành con mồ côi để lừa lấy tiền tất sao? Đây là phạm pháp đây. Con dám chặn thư của tôi, lại còn muốn cướp công việc của tôi nữa. Vương Tú Mai, đúng là tôi chưa từng thấy ai trơ trẽn như chị. Chẳng lẽ nó đã tỉnh từ lâu rồi? Những lời mình nói nó đều nghe thấy hết rồi sao? Chuyện này biết tính sao đây? Nhưng rất nhanh Vương Tú Mai đã trấn tĩnh lại. Trong nhà hiện giờ không có ai khác, mình cứ chết cũng không thừa nhận. Tiêu Mạn Đông có thể làm gì được mình chứ? Dù nó có ra ngoài rêu rao cũng chẳng ai tin đâu. Hơn nữa bố mẹ chồng cũng là người trọng sĩ diện. Dù có biết là thật đi chăng nữa, cũng sẽ không để Tiêu Mạn Đông làm lớn chuyện này. Tôi chỉ là qua đây đưa cho cô ấm nước nóng thôi. Tôi suýt chút nữa thì ngã. Kiến Quốc chỉ đỡ tôi một cái thôi mà. Sao cô có thể vu khống tôi như thế? Chồng tôi thi hài còn lạnh, mà cô dám vu khống tôi như vậy? Cô định ép tôi nghĩ quẩn sao? Lúc này Lục Kiến Quốc cũng đã phản ứng lại. Cơm có thể ăn bừa, nhưng lời thì không được nói bậy. Cô vu khống sự trong sạch của chị dâu như thế là phải ngồi tù đấy. Anh ấy là người của cục quân liệt, đừng có mà không biết thân biết phận. Tốt nhất cô đừng gây phiền phức cho tôi, nếu không tôi sẽ khiến cô không sống nổi ở cái làng này đâu. Đây rõ ràng là một lời đe dọa trắng trợn. Chỉ vì người nhà cô bị súng nông thôn, thành phần xuất thân lại không tốt, nên chúng mới dám ngang ngược như vậy. Chúng đinh ninh là cô không dám phản kháng. Thế nào, cô cũng biết thi hài chồng mình còn lạnh à? Tôi còn tưởng cô quên rồi chứ. Cô không sợ nửa đêm đang ngủ anh cả sẽ về tìm cô sao? Tiêu Mạn Đông cảm thấy bản thân thực sự không trụ vững nữa rồi, tựa như có thể ngất đi bất cứ lúc nào. Cô vừa mới trọng sinh trở về, bây giờ cần phải nghỉ ngơi thật tốt, phải dưỡng sức để lên kế hoạch đấu với chúng. Vương Tú Mai nghe thấy lời của Tiêu Mạn Đông thì cảm thấy sống lưng lạnh toát. Bàn tay nắm vạt áo không ngừng run rẩy. Tôi không thèm nói với cô nữa. Tốt bụng mang nước cho mà còn bị cô vu khống. Đúng là không biết tốt xấu. Trả lại thư cho tôi. Nỗi sợ hãi chiếm trọn tâm trí Vương Tú Mai, chỉ muốn mau chóng rời khỏi đây. Cô ta lấy bức thư trong túi áo ra vứt xuống đất, rồi quay người bỏ chạy. Lục Kiến Quốc nghe thấy lời Tiêu Mạn Đông nói, nghĩ đến anh cả cũng không khỏi chột dạ. Cảm giác như mấy vết bỏng rộp sau lưng cũng bớt đau hẳn. Hắn trừng mắt nhìn Tiêu Mạn Đông một cái thật sắc, rồi đuổi theo ra ngoài. Tiêu Mạn Đông nhặt bức thư lên rồi cất khóa cẩn thận. Sau đó mới loạng choạng trở lại giường. Cô mở bức thư ra, đúng là cậu em trai đang đòi tiền cô. Gia đình đã xuống nông thôn được hơn 1 năm, lần nào em trai viết thư cũng là để xin tiền. Liên tưởng đến tin em trai đã ra đi, cô nghi ngờ phía em trai chắc chắn có vấn đề. Nhưng còn hơn 1 năm nữa em trai mới gặp chuyện. Bây giờ quan trọng nhất là giải quyết vấn đề của mình và chuyện của em gái. Hesi, cô biết tối nay cán bộ thôn sẽ đến nhà hỏi thăm. Ngày mai người của công xã cũng sẽ đến. Bây giờ cô cần phải ngủ một giấc thật ngon. Buổi tối phải nhân lúc cán bộ thôn đến, tìm cách thoát khỏi cái nhà này. Con tiện nhân kia đúng là tạo nghiệp mà. Đồ tai họa này. Xem cô làm Kiến Quốc bị bỏng thế này, sao lại rước cái thứ sao tang môn như cô về cơ chứ? Vừa mới tiết tùng xong nhà đã có người mất. Nhà vừa có chuyện mà cô vẫn không chịu để yên.
Cô cút ra đây cho tôi. Tiếng gõ cửa rầm rầm, làm Tiêu Mạn Đông giật mình tỉnh giấc. Tiêu Mạn Đông khóc lóc ngồi dậy, mãi một lúc sau mới định thần lại được. Nghe thấy tiếng chửi bới quen thuộc, Tiêu Mạn Đông một lần nữa xác nhận mình thực sự đã trọng sinh. Mẹ cũng đừng trách em dâu, vừa kết hôn mọi người đã đi bộ đội. Cô ấy chắc chắn là đang bực dọc trong người. Con sẽ không chấp nhặt với cô ấy đâu. Dù sao cũng là người một nhà. Tú Mai, hôm nay mẹ chắc chắn sẽ làm chủ cho con. Cái con Tiêu Mạn Đông này cậy có chút công việc rách nát, mà ở nhà làm ai làm quái. Không biết nhà họ Lục chúng ta tạo cái nghiệp gì mà rước phải loại sao tang môn này. Hôm nay mẹ nhất định phải dạy cho nó một bài học, để nó thấy Mã Vương gia có mấy con mắt. Tiêu Mạn Đông ngồi trên giường không nhúc nhích, cán bộ thôn còn phải một lát nữa mới đến. Cô không thể đối đầu với họ quá sớm. Bản thân cô làm sao đấu lại được cả cái gia đình này. Mã Lai Anh gõ cửa hồi lâu mà không thấy ai mở, tức đến nổ đom đóm mắt, càng chửi càng khó nghe. Lúc đầu bà ta còn chưa nỡ đập cửa vì sợ đập hỏng rồi lại tốn tiền sửa. Cuối cùng cơn giận đã lấn át lý trí. Tiêu Mạn Đông, cô đang xuất trong phòng rồi à? Mau mở cửa ra cho tôi. Kiến Quốc, đạp cửa ra cho mẹ. Lục Kiến Quốc giơ chân định đạp cửa. Tiêu Mạn Đông đột ngột mở toang cửa phòng. Lục Kiến Quốc không kịp hãm đà, cú đá tung ra trúng vào khoảng không, hắn liền bị sọc chân một cú đau điếng và ngồi tọt ngay lên bậu cửa. Lục Kiến Quốc nghiến chặt răng, mồ hôi lạnh trên trán vã ra như tắm. Một lúc lâu sau mới phát ra tiếng gào thảm thiết. Kiến Quốc, con sao vậy? Mau đi tìm ông lão họ Tôn mau. Lão Tôn là bác sĩ chân đất trong làng. Vương Tú Mai vắt chân lên cổ chạy đi. Lục Kiến Quốc đau đến mức nước mắt nước mũi giàn giụa. Lúc này Mã Lai Anh cũng chẳng thèm để ý đến Tiêu Mạn Đông nữa, bà ta vội đỡ Lục Kiến Quốc vào trong phòng. Một lúc sau bác sĩ chân đất đã đến. Sau khi kiểm tra, ông ấy bảo chắc không có vấn đề gì quá lớn, cứ tinh dưỡng vài ngày xem có còn dùng được không. Tiện bác sĩ chân đất về xong, Mã Lai Anh mới nhớ tới Tiêu Mạn Đông. Đồ tiện nhân, cô đúng là cái loại ám quẻ mà. Cô xem cô hại Kiến Quốc thành ra thế này đây. Lưng thì đầy vết bỏng nước không thể nằm ngửa. Giờ cho đó lại bị thương, nằm sấp cũng chẳng xong. Cô định hại người ta đăng xuất luôn mới chịu à? Vừa nói bà ta vừa giơ tay định tát vào mặt Tiêu Mạn Đông. Dừng tay, tiếng của đội trưởng đại đội vang lên. Tiêu Mạn Đông cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm, thời gian rất chuẩn xác. Đội trưởng, sao mọi người lại đến đây? Chúng tôi đại diện cho đại đội đến để thăm hỏi. Các người đang làm cái gì thế này? Kiến Quân vừa mới ra đi, mọi người không thể yên ổn một chút sao? Ngày mai người của công xã còn đến đấy. Ngày mai mấy người nói năng cho cẩn thận vào. Mã Lai Anh nhìn thấy trên tay đội trưởng và mọi người đang xách theo ít đồ, bà ta liền hiểu ra đây là đến để thăm hỏi. Mạn Đông à, hôm nay bị say nắng đã đỡ hơn chưa? Cứ nghỉ ngơi thêm vài ngày đi, mẹ chồng cô và mọi người cũng đã về rồi. Cô còn có công việc ngoài đồng cứ để đó đừng đi nữa. Nghe lời đội trưởng nói, Tiêu Mạn Đông tức thì đỏ hoe mắt. Nằm cả một buổi chiều, chẳng có một ai hỏi han xem cô thế nào. Niềm hy vọng duy nhất của cô đều đặt hết lên người đội trưởng. Bởi vì năm xưa ông nội cô từng cứu mẹ của đội trưởng, chuyện này không một ai hay biết. Hôn sự của anh ta cũng là do đội trưởng đại đội làm mai. Lúc đó nói nhà họ Lục có người đi lính, thành phần tốt, người ta có thể giúp che đậy vấn đề thành phần của anh ta. Người ngoài sẽ không vì vấn đề thành phần mà bắt nạt anh ta. Ngờ đâu kẻ bắt nạt anh ta lại chính là người nhà họ Lục. Đội trưởng đại đội, chồng tôi và chị dâu làm chuyện mờ ám bị tôi bắt của tang. Cầu xin mọi người đòi lại công bằng cho tôi. Cô nói cái gì cơ? Cô nói láo, cô vu khống tôi liều mạng với cô. Vương Tú Mai không thể ngờ rằng Tiêu Mạn Đông thực sự dám nói ra trước mặt bao nhiêu người thế này. Đưa tay định túm lấy Tiêu Mạn Đông vốn dĩ đang yếu, loạng choạng nghiêng người né tránh. Vợ Kiến Quân, cô định làm gì vậy? Chúng tôi ở đây mà cô cũng dám động thủ. Cô coi chúng tôi là cái gì hả? Đội trưởng đại đội, hôm nay khi tôi mang nước nóng cho Mạn Đông, tôi suýt chút nữa thì trượt ngã. Kiến Quốc chỉ là đỡ tôi một cái thôi. Cô ta liền hiểu lầm tôi và Kiến Quốc có gì đó. Chồng tôi vừa mới mất, cô ta lại vu khống tôi như vậy. Thế này thì làm sao tôi sống nổi đây? Mã Lai Anh cũng sực tỉnh. Đồ tiện nhân, sao mày có thể vu khống con trai tao như vậy? Xem bà già này có xé nát miệng mày không? Dừng tay hết lại, tôi xem hôm nay ai dám động thủ. Mạn Đông, cô nói tiếp đi. Tôi không thiết sống nữa. Khu môi múa mép vu khống tôi, bắt tôi phải sống thế nào đây? Vương Tú Mai ngồi bệt xuống đất khóc lóc om sòm, cố ngăn lời Tiêu Mạn Đông. Dù cô có hẹo tại đây, hôm nay tôi cũng sẽ nói ra hết mọi chuyện. Nếu hôm nay không có được câu trả lời thỏa đáng, ngày mai tôi sẽ lên công xã, đến đồn cảnh sát. Tôi không tin là không còn nơi nào để nói lý lẽ. Cô khu môi múa mép, muốn nói gì thì nói sao, chẳng có bằng chứng gì cả. Không có bằng chứng chính là bịa đặt. Và Lục Kiến Quốc đã bàn bạc kỹ rồi, chỉ cần không thừa nhận thì chẳng ai làm gì được họ cả. Dù sao cũng chỉ có mình Tiêu Mạn Đông nhìn thấy. Tiêu Mạn Đông, cô đúng là đồ không có lương tâm. Nhà tôi đã thu nhận cô vào lúc cô khó khăn nhất. Cô báo đáp chúng tôi như thế này đấy à? Cô có biết không, cô nói như vậy sẽ hủy hoại cả đời Kiến Quốc đấy. Mã Lai Anh nói gì cũng không thể để cái danh tiếng này đổ lên đầu con trai bà ta. Thực ra bà ta biết con trai mình có ý với Vương Tú Mai. Bà ta cũng nghĩ là nếu có thể để lại người nối dõi cho con trai cả thì bà cũng định nhắm mắt làm ngơ. Nhưng không ngờ được, lại bị con nhãi này phát hiện. Chị dâu, không lẽ chị tưởng chỉ cần không thừa nhận là sẽ yên ổn sao? Chị tưởng bệnh viện là để làm cảnh à? Nếu không tra ra được thì công an phá mấy vụ làm nhục kiểu gì? Cô nói cái gì? Vương Tú Mai không hiểu, chuyện này mà cũng tra ra được sao? Nhưng nhìn dáng vẻ thản nhiên của Tiêu Mạn Đông, cô ta bắt đầu thấy chột dạ. Ngộ nhỡ Tiêu Mạn Đông nói thật thì cô ta sẽ bị người đời khinh bỉ đến chết. Thực ra Tiêu Mạn Đông cũng chỉ nói bừa thôi. Với y thuật thời bấy giờ,
Cô cũng không biết liệu có tra ra được không. Tiêu Mạn Đông dẫn cán bộ thôn vào gian phòng bên trong của mình, phích nước vẫn đổ dưới đất chưa dọn dẹp. Tiêu Mạn Đông chỉ vào góc trên giường. Đó là đồ lót của chị dâu, chị ta không nhận cũng không sao, tôi có thể báo công an. Mặt Vương Tú Mai đỏ bừng vì xấu hổ, hận không thể tìm cái lỗ nào mà chui xuống. Hôm nay tôi vừa tỉnh dậy, đã thấy chồng tôi và chị dâu. Cầm miệng. Đó là tiếng của bố chồng Lục Bình Thiện. Ông ta vừa bước vào cửa đã nghe thấy lời Tiêu Mạn Đông, ánh mắt sắc như dao, hận không thể xử lý Tiêu Mạn Đông ngay lập tức. Lục Bình Thiện, nếu ông thấy chuyện này không cần chúng tôi giải quyết, thì tôi chỉ còn cách báo lên công xã hoặc báo công an xử lý. Đội trưởng, tôi không có ý đó. Đây là chuyện riêng trong gia đình chúng tôi. Chắc chắn là có hiểu lầm gì đó. Chúng tôi tự đóng cửa giải quyết là được. Không dám làm phiền các vị nữa. Đây không còn là chuyện riêng của gia đình ông bà nữa đâu. Bây giờ chúng tôi đã biết chuyện rồi. Thì đó chính là việc của đại đội. Vì danh tiếng của đại đội, phải xử lý cho thật thỏa đáng. Lục Bình Thiện khẽ ho một tiếng, dùng ánh mắt ra hiệu Tiêu Mạn Đông phải chú ý lời nói. Tiêu Mạn Đông sẽ không nuông chiều bọn họ nữa. Tiếp tục bịa chuyện là tôi dùng phích nước nóng ném bọn họ. Lục Kiến Quốc bị bỏng ở lưng, chị dâu cũng bị bỏng theo. Lục Kiến Quốc vội vàng chạy, vấp ngã rồi ngồi bệt lên ngưỡng cửa, làm hỏng mất cái chỗ đó của hắn. Điểm này bác sĩ Chân Đất có thể làm chứng. Bác sĩ Chân Đất vừa đưa thuốc về, đang đứng nghe một cách say sưa, đột nhiên bị nhắc đến tên, liền gật gật đầu. Chỗ đó đúng thực là bị thương rồi. Lúc nãy khi Lục Kiến Quốc bị thương, Tiêu Mạn Đông đã nghĩ sẵn kịch bản này. Vu khống người khác thì ai mà không biết. Cô nói láo, cô đúng là nói nhăng nói cuội. Thằng Kiến Quốc nhà tôi là vừa mới bị ngã xong, chứ không phải ngã lúc đang mèo mả gà đồng. Đồ ngu. Mã Lai Anh vội vàng bịt miệng lại. Bà ta vì quá cuồng nên mới lỡ lời. Sau một hồi kiểm chứng, cán bộ thôn cũng đã hiểu rõ mọi chuyện. Họ đều nhìn Vương Tú Mai bằng ánh mắt khinh bỉ. Đồng chí Tiêu Mạn Đông, hãy nói ra yêu cầu của cô đi. Chuyện này cô muốn giải quyết thế nào? Là báo cáo lên công xã hay chấp nhận bồi thường? Chúng tôi đều sẽ đứng ra làm chủ cho cô. Thật ra chiều nay Tiêu Mạn Đông đã suy tính kỹ rồi. Lúc này không phải là lúc để ra vẻ anh hùng. Em gái đang ở ngôi làng gần đây để xuống nông thôn. Bọn họ ở đây chân ướt chân ráo, không thể chỉ ham cái lợi trước mắt. Chỉ cần còn sống thì báo thù có thể tính kế lâu dài. Tôi có 3 yêu cầu. Chuyện này có thể giải quyết riêng. Cô nói đi. Chúng tôi nhất định sẽ cố gắng giúp cô giải quyết. Thứ nhất, tôi muốn ly hôn. Người đàn ông này quá bẩn thỉu rồi. Tôi thấy thật buồn nôn. Nghe thấy lời của Tiêu Mạn Đông, sắc mặt mấy người họ đều thay đổi. Thời buổi này, khắp 10 dặm 8 phương chẳng có ai ly hôn cả. Dù có bưng bít được chuyện làm giày rách, thì cái danh ly hôn cũng chẳng hay ho gì. Các vị lãnh đạo cứ yên tâm, tôi sẵn lòng ly hôn trong âm thầm, sẽ không nói cho bất kỳ ai biết. Chủ nhiệm phụ nữ thở phào nhẹ nhõm. Mã Lai Anh chắc chắn không chịu. Thế này sao được? Mẹ không đồng ý. Bà ta không phải không muốn con trai ly hôn, bà ta chỉ thấy Tiêu Mạn Đông là người đề nghị ly hôn trước. Chẳng khác nào con trai mình bị người đàn bà này đá. Trong lòng bà ta không cam tâm. Nếu bà đã không đồng ý, vậy thì tôi đi báo công an thôi. Lục Bình Thiện cân nhắc lợi hại. Ông ta chợt thấy ly hôn cũng được. Trước đó còn lo con trai không qua được vòng thẩm tra chính trị. Lúc trước đồng ý cưới Tiêu Mạn Đông là do không định để con trai đi lính. Giờ con trai đã có cơ hội đi lính, lại còn có thể rạch ròi quan hệ với cô tiểu thư nhà tư bản này. Cha đồng ý ly hôn. Nói điều kiện thứ hai của con đi. Thứ hai, tôi sẽ lấy lại toàn bộ của hồi môn, bao gồm cả 200 tệ mà cha tôi đã cho. Cô hại nhà chúng tôi thê thảm thế này, giờ phủi mông bỏ đi, lại còn muốn mang tiền theo sao? Cô nằm mơ đi. Đã không đồng ý thì cũng chẳng việc gì phải bàn nữa. Tôi vẫn nên báo công an thôi. Đến lúc đó, nhà họ Lục các người có khi lại xuất hiện một phạm nhân cải tạo. Cô cầm miệng cho tôi. Tôi đồng ý. Thứ ba là gì? Việc này phải làm phiền các vị lãnh đạo rồi. Tôi muốn xin xuống nông thôn tại đại đội Hồng Kỳ. Các cán bộ thôn đều nhìn Tiêu Mạn Đông với vẻ khó tin. Đang có công việc sao lại muốn xuống nông thôn? Tiêu Mạn Đông đã suy tính kỹ rồi. Chuyện của em gái xảy ra ở đại đội Hồng Kỳ. Dù cô có sống ở đại đội Hồng Kỳ, cũng không thể ngày nào cũng trông chỉ khi cô đích thân xuống nông thôn cùng, mới có khả năng lớn nhất để thay đổi kiếp trước vận mệnh của em gái mình. Hơn nữa, nơi gia đình bị xuống nông thôn ở ngay sau núi của đại đội Hồng Kỳ, bản thân cô cũng có thể nghĩ cách giúp họ vượt qua vài năm này, những năm tháng gian khổ. Kiếp này cô nhất định phải bảo vệ gia đình. Hơn nữa công việc này cũng chẳng làm được bao lâu, rồi cũng sẽ phải nghỉ việc thôi, nên chi bằng nhân lúc này bán quách nó đi. Mạn Đông, ly hôn không phải chuyện nhỏ. Cháu có muốn cân nhắc lại chút không? Đa tạ đội trưởng, không cần cân nhắc nữa đâu ạ. Cuộc hôn nhân này cháu nhất định phải ly hôn. Cái nhà thế này cháu 1 giây 1 phút cũng không muốn ở thêm. Đội trưởng thấy thái độ của Tiêu Mạn Đông quá cứng rắn, nên cũng không khuyên nhủ thêm nữa. Đã xảy ra chuyện như thế này rồi, nếu còn ở lại nhà họ Lục thì cũng chẳng tốt đẹp gì. Nếu đã quyết định xong rồi, thì viết một bản cam kết đi. Ghi rõ 3 yêu cầu của Mạn Đông là tự nguyện ly hôn, trả lại toàn bộ của hồi môn gồm máy khâu lợi minh, đồng hồ, 200 tệ và các vật dụng liên quan khác. Đồng thời phải phối hợp làm thủ tục xuống nông thôn tại đại đội Hồng Kỳ cho Mạn Đông. Cả nhà các người đều phải ký tên và điểm chỉ. Tôi và kế toán sẽ làm chứng. Có bản cam kết này trong tay, sau này ai cũng đừng hòng lật lọng. Kế toán thôn lập tức lấy giấy bút từ trong túi ra, trực tiếp viết bản cam kết ngay tại chỗ. Nội dung được ghi rõ ràng rành mạch. Người nhà họ Lục lần lượt ký tên và điểm chỉ là chuyện ly hôn còn phải đợi thêm vài ngày, phải đợi Lục Kiến Quốc có thể đi lại mới được. Tiêu Mạn Đông nhận lấy bản cam kết, cô xem kỹ lại một lượt để xác nhận không có sai sót, rồi mới cẩn thận gấp lại cất vào túi. Đội trưởng thu lại bản còn lại giao cho kế toán cất giữ. Trước khi xuống nông thôn, đồng chí Tiêu Mạn Đông vẫn sẽ ở đây. Các người phải đảm bảo an toàn cho cô ấy, nếu không đừng trách tôi không nể tình. Nói xong, các cán bộ thôn quay người rời đi. Cán bộ thôn vừa ra tới cổng,
Mã Lai Anh đã bắt đầu lầm bầm chửi rủa. Đúng là xui xẻo 8 đời mà. Rước phải cái thứ sao chổi này về nhà. Hại Kiến Quân nhà tôi ra đi sớm. Tiêu Mạn Đông đột nhiên nhớ ra chuyện gì đó. Tiêu Mạn Đông vội đuổi theo đội trưởng đại đội. Thưa các lãnh đạo, xin đợi một chút. Có một chuyện tôi đã nhẫn nhịn bấy lâu nay, hôm nay nhất định phải nói cho rõ ràng. Lúc này có vài người dân làng đi ngang qua. Tiêu Mạn Đông cất cao giọng. Hồi Tết năm đó, Vương Tú Mai đã lỡ miệng nói ra Lục Kiến Quân không được thăng chức, hoàn toàn không phải do vấn đề thành phần của tôi, mà là vì ở đơn vị có người năng lực giỏi hơn cạnh tranh. Anh ta bị trượt, nhưng về nhà lại đổ hết trách nhiệm lên đầu tôi, khiến cả nhà họ đều căm ghét tôi. Dẫu sao cũng là anh cả, vì danh tiếng của anh ta nên tôi mới im lặng. Nhưng bây giờ, tôi không muốn gánh cái tiếng xấu này nữa. Nếu mọi người không tin, có thể đến đơn vị để điều tra. Nếu tôi mà nói dối, tôi sẵn sàng chịu mọi hậu quả. Lục Bình Thiện, chuyện nhà ông làm thật sự là quá thất đức rồi. Sao có thể vu oan cho người ta như vậy? Lục Bình Thiện vừa cuống vừa ngượng, định phản bác, nhưng lại sợ con điên này đến đơn vị đối chất thật. Đành mặt dày nói, chúng tôi đâu có đổ lỗi cho Mạn Đông, chỉ tại cái miệng của bà già này thôi. Suốt ngày ăn nói sằng bậy. Về nhà tôi sẽ xử lý bà ta. Kiếp trước, nhà họ Lục dựa vào danh nghĩa gia đình liệt sĩ, ở trong thôn không ít lần làm mưa làm gió. Bây giờ sự thật đã bị phanh phui, xem còn ai nể mặt nhà họ Lục nữa không. Những người dân đi ngang qua bĩu môi khinh bỉ. Tiêu Mạn Đông tin rằng tin này sẽ sớm lan khắp cả thôn thôi. Vương Tú Mai theo tôi vào nhà. Mã Lai Anh ôm một bụng thịnh nộ không thể kìm nén. Cứ thế mà ly hôn sao? Lại còn lấy đi hết của hồi môn. Đã vậy danh tiếng của con trai cả cũng mất sạch. Nghĩ đến thôi là muốn uất nghẹn. Vương Tú Mai lao đến bên giường Lục Kiến Quốc, túm lấy cánh tay anh ta. Kiến Quốc, anh giúp em với. Lục Kiến Quốc lúc này hai chân quỳ trên giường sưởi, không dám nằm sấp. Đã nằm xuống rồi thì tâm trí đâu mà lo cho Vương Tú Mai. Cô mau vào trong xin lỗi mẹ tử tế đi. Mã Lai Anh thấy Vương Tú Mai mãi chưa vào, xông thẳng tới trước mặt, túm lấy tóc Vương Tú Mai lôi sành sạch vào phòng. Vương Tú Mai sợ đến mức run cầm cập. Cô ta thực sự rất sợ hãi. Hồi mới gả về đây, mẹ chồng cũng đối xử với cô ta bằng những trận đòn roi mắng. Sau này cô ta theo Lục Kiến Quân lên đơn vị, mới thoát khỏi sự kiểm soát của bà ta. Tiêu Mạn Đông về phòng mình rồi khóa chặt cửa. Cô cạy một viên gạch dưới giường sưởi ra, lấy từ bên trong ra một cái bọc bằng giấy dầu, mở ra bên trong là sổ tiết kiệm và tem phiếu, còn có một chiếc nhẫn bạc hoa văn kỳ lạ, phía trên có buộc một sợi dây đỏ. Chiếc nhẫn này là bà nội tặng cho cô, nó là đồ hồi môn của bà Cố. Từ nhỏ cô đã luôn đeo nó trên cổ. Lúc mới tới nhà họ Lục, cô em chồng thấy vậy liền đòi cho bằng được. Tiêu Mạn Đông không cho, con bé đó bèn lèn vào trộm lúc nửa đêm. Tiêu Mạn Đông vất vả làm mới lấy lại được. Cô đeo chiếc nhẫn trở lại lên cổ, vừa đeo vào đã có một cảm giác rất kỳ lạ. Cảm giác nghẹn ở ngực và trứng chóng mặt giảm hẳn. Thực ra thể chất của cô tuy không tốt lắm, nhưng cũng chưa từng tệ đến mức này. Hình như sau khi Thảo nhận ra sức khỏe mới ngày một yếu đi. Không nghĩ ngợi thêm nữa, hiện tại cô có rất nhiều việc phải làm. Cô khâu sổ tiết kiệm và tem phiếu vào trong một chiếc áo bông cũ. Nghe thấy tiếng khóc của Vương Tú Mai bên ngoài, Tiêu Mạn Đông khẽ nhếch môi cười. Cô biết ngay mà, cô nói việc Lục Kiến Quân vu khống mình là do Vương Tú Mai tiết lộ. Thế nào Vương Tú Mai cũng bị ăn đòn, nhưng đúng là Vương Tú Mai đã nói thật. Chỉ là chuyện của 10 năm sau. Cô đóng gói hết đồ đạc của mình, dùng dây buộc chặt rồi khóa cửa, rời khỏi phòng đi thẳng ra sân phơi của thôn. Các thím ơi, trong thôn mình có ai muốn mua máy may không? Đó là đồ hồi môn của cháu cũng không biết dùng, muốn bán cái mới mua được 1 năm, dùng có 4 lần. Về cơ bản là vẫn còn mới nguyên. Vợ của đội trưởng đại đội đã nghe nói về chuyện của Tiêu Mạn Đông. Bà ấy biết ông nội của Tiêu Mạn Đông có ơn với nhà mình, thế nên bà ấy rất nhiệt tình. Chờ chút, để tôi hỏi giúp cô. Đào Thúy Hoa, con trai bà sắp lấy vợ, bà có cần máy khâu không? Sao thế, bà có phiếu định mức à? Tôi không có, Tiêu Mạn Đông muốn bán máy khâu kìa. Mua 1 năm rồi mới dùng có 4 lần, mới tính luôn. Nếu bà không kiếm được phiếu thì mua của cô ấy đi. Lại còn rẻ, hơi quá còn gì. Không cần phiếu, giá 100 đồng. Bà có thể qua xem thử, không một vết cháy xước luôn. Đào Thúy Hoa mừng quính lên. Đúng là buồn ngủ gặp chiếu manh. Bà ấy biết thân phận của Tiêu Mạn Đông, chắc chắn toàn là đồ tốt. Lập tức gọi chồng và 2 con trai, đẩy xe bò đi thẳng đến nhà họ Lục. Vừa vào cửa đã thấy Vương Tú Mai mặt mày đầy nước mắt. Những vết lằn đỏ do bị chổi lông gà quất hiện rõ trên người. Đào Thúy Hoa, bà đến nhà tôi làm gì? Mua máy khâu chứ làm gì, bà vẫn còn chưa biết à? Con dâu bà bán sạch cả máy khâu hồi môn rồi. Mã Lai Anh đập mạnh vào đùi một cái, rồi gào thét rít lên. Tiêu Mạn Đông, đồ mất lương tâm này. Cái máy khâu đó cô về nhà họ Lục mới mua. Sao cô muốn bán là bán luôn được hả? Cái đó phải để làm của hồi môn cho Lục Hồng chứ. Cô đừng có quên, hiện tại cô vẫn còn là con dâu nhà họ Lục tôi đấy. Chồng bà ta đã dặn rồi, bảo bà ta phải giữ chân Tiêu Mạn Đông, đợi ông ấy gọi điện lên đơn vị hỏi rõ về tình hình nhập ngũ, tránh việc không đi lính được rồi cô ta lại bỏ trốn. Con dâu có công việc thế này không dễ tìm đâu. Nếu chuyện đi lính mà đổ bể thì để Kiến Quốc dỗ dành cô ta cho tốt. Cứ động phòng rồi thì chẳng có người đàn bà nào không nghe lời cả. Vì thế trong lòng Mã Lai Anh, mọi thứ của Tiêu Mạn Đông vẫn đều là của nhà họ Lục. Mã Lai Anh vừa la hét vừa lao về phía Tiêu Mạn Đông. Ánh mắt Tiêu Mạn Đông sắc lẹm, giơ tay tát thẳng vào mặt Mã Lai Anh. Tiêu Mạn Đông lúc này đã hồi phục thể lực khá nhiều. Cái tát này cô cũng đã dùng hết sức mình. Một bên mặt của Mã Lai Anh sưng đỏ ngay lập tức. Mã Lai Anh bị đánh cho choáng váng. Bà ta ôm mặt lùi lại 2 bước. Bà ta không ngờ lại bị con dâu đánh. Con tiện nhân Tiêu Mạn Đông này dám đánh bà ta.
Ngay lập tức bà ta như phát điên lao vào túm lấy Tiêu Mạn Đông. Mã Lai Anh, hôm nay bà mà dám đụng vào tôi một cái thì ngày mai tôi sẽ lên đồn công an. Không tin bà cứ thử xem. Còn đòi đồ cưới à? Đi đòi đồ cưới của chị dâu đúng là thứ không biết xấu hổ. Máy khâu là tôi mua sau khi gả đến đây thì đã sao? Đó cũng là tiền và phiếu của riêng tôi, liên quan gì đến nhà các người? Tiêu Mạn Đông không nói quá huỵch tẹt ra. Cô đã hứa với đội trưởng đại đội là sẽ không nói ra. Dù cái kim trong bọc lâu ngày cũng lòi ra. Nhưng chuyện này không thể thốt ra từ miệng cô được. Mã Lai Anh nghe thấy lời của Tiêu Mạn Đông, nhìn thấy ánh mắt lạnh lùng của Tiêu Mạn Đông, lúc này mới khôi phục lý trí. Bà ta không thể ra tay, chồng bà ta dặn gần đây đừng có chọc vào Tiêu Mạn Đông. Đào Thúy Hoa vẫn đang sững sờ tại chỗ. Mụ đàn bà đanh đá Mã Lai Anh này, vậy mà lại bị con dâu đánh cho. Hơn nữa bà ta còn không đánh lại, lại còn gọi thẳng tên cùng cơm, đến tiếng mẹ cũng không thèm gọi. Tiêu Mạn Đông này ghê gớm thật. Thìn Thúy Hoa ở bên này. Đào Thúy Hoa hoàn hồn, đi theo Tiêu Mạn Đông vào xem máy khâu. Nhìn chiếc máy khâu mới tinh, Đào Thúy Hoa sờ vào mà không nỡ rời tay. Bà ta giỏi may vá nhất, nhưng chưa bao giờ được dùng máy khâu. Đúng là hiếm có khó tìm quá. Mấy người họ cẩn thận khiêng nó ra ngoài. Đào Thúy Hoa đưa số tiền đã chuẩn bị cho Tiêu Mạn Đông. Mã Lai Anh tức đến đỏ cả mắt. Mạn Đông à, cô còn món gì muốn bán nữa không? Đào Thúy Hoa muốn xem có vớ được món hời nào nữa không? Có chứ, cái tủ quần áo này cũng là đồ cưới của tôi. Chỉ cần đưa tôi 80 đồng là được. Đây là loại gỗ sồi cực tốt đấy. Được, tôi lấy. Cô đợi đó, tôi về nhà tìm người lấy tiền. Đào Thúy Hoa lập tức chạy về nhà. Cái tủ này cũng coi như chuẩn bị cho con trai kết hôn đủ lệ bộ rồi. Thúy Hoa, có chuyện gì vậy? Sao nhà họ Lục đến cả cái tủ quần áo cũng bán thế? Đào Thúy Hoa chỉ cười không nói gì, bởi vì bà ấy cũng chẳng biết tại sao. Chỉ có thể nói lần này nhà mình đã hời to rồi. Nhưng lát nữa, chắc chắn bà ấy sẽ đem chuyện Mã Lai Anh bị con dâu đánh đi rêu rao khắp nơi cho xem. Nhìn căn phòng trống rỗng, Tiêu Mạn Đông tâm trạng khá tốt, cất tiền kỹ rồi khóa cửa đi xuống bếp. Tự nấu cho mình một bát canh bột mì, trong đó còn thêm 2 quả trứng gà. Thấy chưa, đến giờ vẫn phải vào bếp nấu cơm thôi. Nó đang vừa muốn lấy lòng vừa muốn hù dọa chúng ta đấy. Nếu sau này con trai đi lính mà lên được thành phố, có khóc lóc van xin cũng không bao giờ cho nó về nữa. Mã Lai Anh đợi mãi, cũng chẳng thấy Tiêu Mạn Đông gọi họ ăn cơm. Vào bếp xem thử, thì ra Tiêu Mạn Đông đã ăn xong xuôi trong bếp rồi. Căn bản là chẳng nấu phần cho họ. Mã Lai Anh hôm nay thật sự sắp tức đến đằng sốt rồi. Bà ta ôm ngực mãi mà không thở nổi. Về phòng liền đá văng cửa phòng Vương Tú Mai. Không đi nấu cơm đi, cô định đợi ai nấu hả? Định đợi bà già này hầu hạ cô chắc. Mã Lai Anh bị Tiêu Mạn Đông chọc tức nên trút giận lên Vương Tú Mai. Vương Tú Mai không muốn về nhà mẹ đẻ, nếu cô ta về đó, mụ dì ghẻ chắc chắn sẽ gả cô ta đi lần nữa. Một góa phụ như cô ta thì làm gì còn ai tốt lành để gả. Cuối cùng đành phải nén đau đi nấu cơm. Đợi mình mang thai con của Lục Kiến Quốc là ổn thôi. Mụ già đáng ghét này sẽ không thể hành hạ mình được nữa. Nửa đêm Mã Lai Anh mò sang phòng Lục Kiến Quốc, hạ thấp giọng, Kiến Quốc. Kiến Quốc. Lục Kiến Quốc ban ngày vốn đã bị lời của Tiêu Mạn Đông dọa sợ, trong đầu toàn là hình bóng của anh cả, đang nằm co ro ngủ mơ màng. Thì nghe thấy tiếng gọi hồn này của mẹ mình, anh ta ngẩng đầu nhìn khuôn mặt dưới ánh đèn mờ, sợ đến mức chỉ muốn vắt chân lên cổ mà chạy. Lục Kiến Quốc ngã nhào từ trên giường xuống đất, làm Tiêu Mạn Đông ở phòng bên cạnh tỉnh giấc. Tiêu Mạn Đông áp sát vào khe cửa nghe ngóng. Cô cũng lo lắng nhà họ Lục đang ủ mưu xấu. Ôi ra mẹ ơi, mẹ muốn dọa con đằng xuất luôn hả? Cái chân này của con lại bị thương rồi. Lục Kiến Quốc không kìm được mà nhớ lại lời Tiêu Mạn Đông. Kể từ khi mình chạm vào Vương Tú Mai hôm nay thì mọi chuyện đều không thuận lợi. Chẳng lẽ thật sự là đại ca anh ta? Hắn không kìm được mà dùng mình một cái, không dám tiếp tục nghĩ sâu thêm nữa. Mã Lai Anh nhìn con trai mà xót đứt ruột. Bà ta hạ thấp giọng, Kiến Quốc, cả con chưa ly hôn thì Tiêu Mạn Đông vẫn là vợ của con. Không thể để nó cứ thế mà rời đi được. Nhất định phải động phòng. Đến lúc đó nếu nó mang thai thì nó phải tự mình nuôi con cho nhà họ Lục chúng ta. Nếu không có thai thì chúng ta cũng chẳng thiệt. Hơn nữa nó đã mất đi sự trong trắng, sau này sẽ không ai thèm lấy nó nữa. Đến lúc đó cứ để nó danh không chính ngôn không thuận hầu hạ con có thể nắm thóp được công việc của nó. Lục Kiến Quốc vốn đã vì bị thương mà kìm nén một bụng tức giận, nghe vậy mặt đỏ bừng lên, vừa thẹn vừa giận gầm nhẹ với Mã Lai Anh, động phòng cái nỗi gì, vừa mới ngã một cái, đau thế này thì hành sự làm sao? Mẹ muốn con đau đến đằng xuất luôn sao? Trọng sinh về đúng ngày chồng và chị dâu quá hãm hại tôi. Lời của Lục Kiến Quốc như một gáo nước lạnh, lập tức dập tắt nhuệ khí của Mã Lai Anh. Mã Lai Anh lo lắng nhìn con trai. Hay là ngày mai đến bệnh viện xem sao nhé. Lục Kiến Quốc mất kiên nhẫn xua tay, thôi đi, mẹ mau về phòng ngủ đi, đừng có hành con nữa. Đúng là cả nhà tâm địa đen tối. Tiếc là người tính không bằng trời tính, làm việc ác nhiều ắt sẽ gặp báo ứng. Mã Lai Anh đầy bụng không cam lòng trở về phòng. Không được, không thể để nó hời như vậy được. Sáng sớm hôm sau Mã Lai Anh đã tới bệnh viện trấn, tin cháu gái của bà ta là Thiệu Đình Đình. Thiệu Đình Đình làm công tác hậu cần ở bệnh viện. Bà ta muốn nghe ngóng một chút rằng sau khi động phòng liệu bệnh viện có khám ra được không. Thiệu Đình Đình đưa bà ta đến gặp bác sĩ sản khoa. Câu trả lời của bác sĩ khiến Mã Lai Anh suy sụp ngay lập tức. Căn bản là không thể kiểm tra ra được. Con tiện nhân Tiêu Mạn Đông này dám lừa chúng ta. Cơn giận là mở mắt, Mã Lai Anh chạy thẳng đến công xã. Bà ta không thể để Tiêu Mạn Đông xuống nông thôn một cách thuận lợi như thế. Dù không ngăn được cũng phải làm cô ta thân bại danh liệt. Trụ sở công xã vừa mở cửa, Mã Lai Anh đã lao ngay vào, ngồi bệt xuống đất vỗ đùi khóc lóc thảm thiết. Lãnh đạo công xã cứu mạng với. Nhà tôi thật vô phúc quá mà. Con dâu mới cười đã đi tằng tiệu, bây giờ còn muốn cỗng sạch tài sản rồi ly hôn. Các ông không thể dung túng cho loại đàn bà hư hỏng này được.
Giọng bà ta vừa thế vừa to, rất nhanh đã thu hút một đám người. Mã Lai Anh thấy đông người lại càng gào to hơn. Vu khống Tiêu Mạn Đông không ra cái thể thống gì, lãnh đạo công xã sai người đến thôn Kháo Sơn, bảo cán bộ thôn đưa Tiêu Mạn Đông đến công xã ngay. Tiêu Mạn Đông vừa ăn sáng xong, đã thấy đội trưởng đại đội vội vã chạy đến. Tiêu Mạn Đông nghe đội trưởng kể lại mọi chuyện. Cái này không phải tôi không muốn giúp cô giấu. Cô thấy rồi đó, là tự họ muốn làm ầm lên thôi. Đội trưởng cũng thấy cạn lời. Không ngờ Mã Lai Anh này lại ngu ngốc như vậy. Cán bộ thôn và Tiêu Mạn Đông cùng đến công xã. Mã Lai Anh thấy Tiêu Mạn Đông là chửi bới âm ĩ, chửi rủa cực kỳ thậm tệ. Tiêu Mạn Đông mắt đỏ hoe, tỏ vẻ vô cùng uất ức. Cô không thèm cãi vã với Mã Lai Anh mà đưa bản cam kết họ đã viết cho lãnh đạo. Thưa lãnh đạo, hôm qua là bắt gian tại trận. Dì của chị dâu vẫn còn ở trên giường. Chồng tôi lúc đó hoảng loạn nên bị thương. Bác sĩ Trần Đất trong thôn có thể làm chứng. Hôm nay họ thấy chuyện đã qua rồi, nên muốn lật lọng không thừa nhận. Lãnh đạo công xã xem bản cam kết, nhíu chặt đôi mày. Tiêu Mạn Đông liếc nhìn Thiệu Đình Đình đi cùng bà ta. Còn gì mà không hiểu nữa chứ? Thưa lãnh đạo, ngài bây giờ có thể đến khoa phụ sản bệnh viện hỏi xem. Ba mẹ chồng tốt này của tôi chắc chắn đã đến khoa phụ sản để tư vấn. Xem sau khi trung phòng có kiểm tra ra được không. Mã Lai Anh không ngờ Tiêu Mạn Đông lại đoán trúng phóc. Bà ta bắt đầu thấy chột dạ. Lãnh đạo công xã cho người đi hỏi ngay lập tức. Thiệu Đình Đình hối hận muốn chết. Biết thế đã không cùng bà bác đến công xã gây chuyện. Cô ta ở bệnh viện chỉ là nhân viên tạm thời, vẫn chưa được vào biên chế. Vạn nhất bị lãnh đạo biết thì coi như xong đời. Thế là cô ta vội vàng gọi nhân viên. Đang định đi bệnh viện hỏi lại, đợi đã, không cần đến bệnh viện nữa đâu. Tôi có thể làm chứng bà ấy của thực đã hỏi chuyện này. Đáp án là không kiểm tra ra được. Lúc này lãnh đạo công xã còn gì mà không hiểu nữa chứ. Đây rõ ràng là thấy không tra được nên muốn chối bỏ, lại còn vu khống người ta. Mã Lai Anh nhìn ánh mắt của lãnh đạo công xã thì bắt đầu thấy hối hận. Làm sao đây, mình chưa bàn bạc với chồng mà đã tự ý đến công xã gây chuyện. Lục Bình Thiện sẽ xử lý bà ta. Đang nghĩ ngợi thì thấy Lục Bình Thiện vội vã chạy tới. Lục Bình Thiện vừa từ bưu điện gọi cho đơn vị xong, phía đơn vị nói đã cử người đến điều tra, bảo ông ta cứ yên tâm chờ đợi. Bộ đàn bà ngu ngốc này làm chẳng nên hồn phá thì giỏi. Ông ta lao tới tát Mã Lai Anh một cái cháy má. Lúc này Mã Lai Anh sợ đến bủn rủn chân tay, bị một tát ngã lăn ra đất, đầu đập trúng tảng đá bên cạnh, xì dâu chảy ra ngay lập tức. Lục Bình Thiện cũng bị dọa cho khiếp vía, vội vàng đưa Mã Lai Anh đi bệnh viện. Tiêu Mạn Đông nhân cơ hội đề nghị lãnh đạo cho ly hôn. Thưa lãnh đạo, gia đình này thật sự quá đáng sợ. Tôi thực sự là một ngày cũng không dám sống chung với bọn họ nữa. Tôi khẩn cầu được làm thủ tục ly hôn ngay. Lãnh đạo công xã xem qua tờ cam đoan của họ, nghe nói Lục Kiến Quốc bị thương, lại thêm cái tính bạo lực của nhà họ Lục, lập tức cử cán bộ hộ tịch đi xác minh tình hình, nếu cần thì về tận thôn bắt Lục Kiến Quốc ký tên. Kiểu gia đình này không cần phải hòa giải gì hết, tránh làm hại đời con gái nhà người ta. Hai cán bộ dân chính đi theo cán bộ thôn, vội vã quay trở lại thôn Kháo Sơn tìm hiểu từ bác sĩ Trần Đất về tình trạng bị thương của Lục Kiến Quốc, kết hợp với hiện trường Tiêu Mạn Đông chưa dọn dẹp, để đưa ra kết luận cuối cùng. Lục Kiến Quốc bị buộc phải ký thỏa thuận ly hôn. Vốn dĩ cha anh ta bảo đợi lành vết thương rồi đi cũng được, để chờ xem suất đi lính thế nào. Anh ta cũng sợ nhỡ không đi lính được lại mất luôn vợ. Lương của Tiêu Mạn Đông những 38 tệ một tháng, lại còn làm việc văn phòng, nhưng mọi kế hoạch đều tan tành rồi. Công xã đương nhiên phải báo cáo lên cấp trên. Tin tức đội trưởng muốn giấu kín đã bị khui ra ngoài, khiến ông ta hận đến mức nghiến răng nghiến lợi. Tiêu Mạn Đông nhìn tờ giấy ly hôn, có một cảm giác giải thoát nặng nề cuối cùng cũng hạ màn. Cô cẩn thận cất tờ giấy ly hôn vào túi. Tiêu Mạn Đông tự nhủ với bản thân, ly hôn chỉ là sự khởi đầu, con đường tiếp theo cô sẽ đi từng bước thật vững, đi thật gắt, lấy lại tất cả những gì đã mất và bị cướp đoạt. Vương Tú Mai và Lục Hồng đang lục lọi dương của cô. Ổ khóa dương đã bị cậy đến biến dạng. Các người đang làm cái gì thế? Lục Hồng hoảng sợ vội vàng rụt tay lại, ánh mắt né tránh. Là chị ta, không phải em. Đứa em chồng này nhìn thì có vẻ hiền lành, thực ra lại là một kẻ nham hiểm ngầm. Chuyện lục đồ hôm nay chắc chắn là ý của nó. Vương Tú Mai không thể tin nổi nhìn Lục Hồng. Rõ ràng là Lục Hồng lôi kéo ép buộc, bảo cô ta giúp tìm đồ. Nói gì mà Tiêu Mạn Đông có chiếc nhẫn bạc rất đẹp. Nếu không phải Lục Hồng đe dọa, cô ta vừa mới nếm mùi đau khổ từ Tiêu Mạn Đông hôm qua, sao có thể dễ dàng đến chọc giận cô ấy nữa. Chị Mạn Đông, chị dâu, nghe nói chị có chiếc nhẫn bạc rất đẹp, nên mới kéo tôi đến tìm, cứ đòi xem cho bằng được. Tôi biết mình sai rồi, không nên đến lục lọi đồ của chị đừng giận có được không? Tôi quả thật cũng rất thích chiếc nhẫn đó. Hay là chị bán lại cho tôi đi, chị cứ ra giá đi. Cô nói bậy, tôi mua hồi nào biết chị ta có nhẫn bạc. Chẳng phải là do cô nói sao? Cô bảo vừa nhìn thấy đã thích rồi, nên mới kéo tôi đi tìm cùng. Cô không được vu khống tôi, nếu cô còn nói bậy nữa, tôi sẽ bảo mẹ đuổi cô về nhà đẻ đấy. Vương Tú Mai vừa định cãi lại thì phải nuốt lời vào trong, tức đến mức mặt xanh mét, thở hổn hển không ra hơi, cắn chặt đôi môi. Nếu cô ta có nhà đẻ để nương tựa thì đã chẳng tìm cách ở lại nhà họ Lục. Chị Mạn Đông, nhẫn đâu rồi? Bán cho em được không? Vừa dứt lời ngẩng đầu lên thì thấy sợi dây đỏ trên cổ Tiêu Mạn Đông. Lục Hồng đưa tay định giật lấy, sợi dây đỏ lập tức bị giật đứt. Tiêu Mạn Đông dùng tay phải khóa chặt cổ tay Lục Hồng, tay trái nắm chặt chiếc nhẫn vào lòng bàn tay. Lục Hồng, cô muốn cướp giật đấy à? Tôi mà báo công an thì cô có phải bóc lịch không nhỉ? Lục Hồng thấy nhẫn lại bị Tiêu Mạn Đông lấy mất, nên cũng không thèm diễn nữa. Tiêu Mạn Đông, nếu chị không đưa nhẫn cho tôi sẽ lên công xã kiện chị. Tài sản nhà tư bản phải nộp hết cho nhà nước. Chị dám lén cất giấu để công xã đưa chị đi xuống nông thôn cải tạo. Được thôi, cô cứ đi mà kiện, nhà các người che giấu thân phận để cưới tôi. Chúng ta cùng đi cải tạo luôn cho vui. Tiêu Mạn Đông thất vọng nhìn Lục Hồng.
Lục Hồng, tôi luôn coi cô là em gái. Vốn dĩ định lúc tôi xuống nông thôn sẽ nhượng lại công việc lương 38 tệ một tháng cho cô. Không ngờ cô cũng là kẻ không có lương tâm. Nói xong liền đẩy hai người ra khỏi phòng rồi khóa cửa. Lục Hồng đứng ngẩn người ngoài cửa. Mãi một lúc sau mới hoàn hồn. Chị ta nói gì cơ? Nhượng lại công việc cho mình cũng chẳng màng đến chiếc nhẫn nữa. Vắt chân lên cổ mà chạy theo. Vị trí công việc đang rất khan hiếm, thậm chí có tiền cũng chẳng mua được. Huống hồ lại là công việc của Tiêu Mạn Đông, một công việc văn phòng hẳn hoi. Anh ta phải nhanh chóng đi tìm mẹ mình để bàn bạc. Tiêu Mạn Đông nhìn bóng lưng chạy vụt ra ngoài cửa sổ mà mỉm cười. Nhà máy dệt bông nơi anh ta làm việc đã đóng cửa vào năm 79 rồi, nghĩa là nếu mua công việc này thì chỉ kiếm lương được 4 năm thôi. Đã là kẻ thích tính toán như thế thì tôi sẽ thanh toán cho anh ta. Chiếc dương vẫn chưa được cậy ra hoàn toàn, nhưng phần ổ khóa đã hỏng hết rồi. Tiêu Mạn Đông đặt chiếc nhẫn xuống, cầm dụng cụ dưới đất lên định tự mình sửa lại. Chẳng may tay bị đinh đâm trúng. Cô định ra ngoài dùng nước rửa vết thương, cầm chiếc nhẫn nắm chặt trong lòng bàn tay rồi bước ra ngoài. Đột nhiên cô bước vào một nơi xa lạ. Đây là đâu? Tiêu Mạn Đông hơi hoảng hốt. Xung quanh vòng tròn này không có tường bao, giống như bị một vách ngăn vô hình chặn lại, không thể đi ra ngoài. Tìm kiếm một hồi vẫn không thấy. Lối ra ở đâu? Giờ phải làm sao đây? Còn chưa kịp cứu người thân mà đã lạc đến cái nơi lạ lẫm này rồi. Cô rất muốn quay về, trong đầu lóe lên như tia chớp, hóa ra cô vẫn đang đứng ở trong phòng. Tiêu Mạn Đông chợt nhận ra điều gì đó.